Những tin tức chính được phát trong bản tin tổng hợp hôm nay. Siêu mưa lũ ở Bắc Kinh khiến rất nhiều người phải đi sơ tán. UNESCO có thể Venice vào danh sách di sản bị đe dọa. Phát hiện hóa thạch của rùa biển từ kỷ Jura gần như nguyên vẹn. Nhóm thợ đào mỏ đụng trúng cục đá ngọc đen trị giá hơn 7.000 tỷ đồng. Mời quý vị và các bạn cùng xem những nội dung chi tiết. Siêu mưa lũ ở Bắc Kinh khiến rất nhiều người phải đi sơ tán. Thông tin từ Tân Hoa Xã, ngày 1 tháng 8, chính quyền Bắc Kinh đã xác nhận do ảnh hưởng của cơn bão Doksuri, ngày 29 tháng 7 mưa lớn đã trút xuống thành phố Bắc Kinh và các vùng lân cận. Ước tính, lượng mưa trút xuống thủ đô Bắc Kinh, nước Trung Quốc, chỉ trong khoảng 40 giờ sau đó, gần bằng lượng mưa trung bình của cả tháng 7 tại nơi đây. Mưa lớn liên tiếp 4 ngày liền gây lũ lụt diện rộng, cuốn phăng đi hàng loạt ô tô cùng các phương tiện khác ở Bắc Kinh. Nước lũ cũng ngập tràn vào sân ga tàu điện ngầm ở khu trường đại học phía tây thủ đô Bắc Kinh. Công ty quản lý đường sắt đã cắt cử người mang đồ ăn, nước uống cho những hành khách đang bị mắc kẹt. Ngoài những người mất tích và thiệt mạng, đã có hơn 31.000 người phải đi sơ tán, khoảng 4.000 công trường xây dựng đã phải tạm dừng hoạt động. Gần 20.000 tòa nhà được xác minh thiệt hại và các điểm tham quan thắng cảnh trong thủ đô Bắc Kinh đều bị đóng cửa. Kênh truyền thông Trung ương Trung Quốc đưa tin, sáng ngày 31 tháng 7, hàng trăm chuyến xe buýt ở Bắc Kinh đã bị đình chỉ hoạt động, 2 sân bay với hơn 180 chuyến bay cũng đã phải hủy lịch bay và bị hoãn hàng trăm chuyến bay khác. Hàng trăm con đường tại thủ đô Bắc Kinh đã bị ngập sâu do mưa lũ. Bão Doksuri đã đổ bộ vào Phúc Kiến cuối tuần vừa qua, sau đó bão Doksuri đi lên phía Bắc, gây mưa to làm ngập lụt 5 tỉnh, khiến chính quyền Trung Quốc cảnh báo hàng triệu người dân nên ở nhà. Trước đó, cơn bão Doksuri cũng đã quét qua Philippines khiến nước này ảnh hưởng rất nặng nề. Bão Doksuri đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới cuối tuần qua. Song, chính quyền thủ đô Bắc Kinh, tỉnh Hà Bắc cùng các tỉnh lân cận vẫn gia hạn cảnh báo đỏ về mưa bão. Ngập lụt mức cao nhất trong 4 cấp cảnh báo. Các chuyên gia cảnh báo cho biết, những cơn mưa dai dẳng như trút nước có thể gây lũ lụt tồi tệ hơn hồi tháng 7 năm 2012, vốn khiến hơn 70 người thiệt mạng và hàng chục ngàn người phải đi sơ tán. Bão Doksuri là một trong những cơn bão mạnh nhất trong nhiều năm qua, tấn công vào Trung Quốc, gây lũ lụt diện rộng ở tỉnh Phúc Kiến, miền Nam Trung Quốc, khiến hàng trăm ngàn người phải đi sơ tán. Không chỉ riêng thủ đô Bắc Kinh, cơn bão Doksuri còn gây mưa lớn dẫn đến lũ lụt ở thành phố Thiên Tân. Mưa lũ còn cuốn trôi một cây cầu đường sắt tại thành phố Thạch Gia Trang ở tỉnh Hà Bắc. Trong khi ảnh hưởng của cơn bão Doksuri chưa lắng, thì Trung Quốc đang chuẩn bị đối phó tiếp với bão Khanun, một cơn bão mạnh khác, đang theo hướng di chuyển tới nước này. UNESCO có thể Venice vào danh sách di sản bị đe dọa. Theo đài CNN đưa tin, UNESCO đã khuyến nghị đưa thành phố Venice, là một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất của nước Ý, vào danh sách các di sản đang có thể bị đe dọa. Ủy ban Di sản Thế giới thuộc UNESCO dự kiến tổ chức phiên họp lần thứ 45 vào tháng 9 năm 2023 tại thủ đô Riyadh, Ả Rập Xê Út. UNESCO cũng sẽ xem xét thêm hơn 200 địa điểm cho vào danh sách các di sản đang có nguy cơ bị đe dọa. Các chuyên gia khuyến nghị các nước thành viên đưa một số địa điểm vào danh sách di sản bị đe dọa của quốc gia, bao gồm thị trấn Timbuktu ở nước Mali, thành phố Odessa của nước Ukraine và nhiều địa điểm khác thuộc nước Syria, Iraq và Libya. Hai thành phố Kyiv và Lviv của Ukraine cũng được UNESCO khuyến nghị đưa vào danh sách năm nay. Các chuyên gia UNESCO đã kêu gọi chính phủ Ý nỗ lực hết sức cho việc giải quyết các vấn đề tồn tại trong nhiều năm qua của Venice, một thành phố du lịch chịu tình trạng quá tải lượng du khách lớn, tác động đến biến đổi khí hậu. Thành phố của các kênh đào Venice của nước Ý trong những năm gần đây đã phải đối diện với nhiều vấn đề liên quan đến thời tiết. Tháng 2 năm 2023, thuyền gondola, taxi nước và cứu thương tại thành phố Venice không thể đi qua một số con kênh do thời tiết hạn hán nghiêm trọng. UNESCO nói, có một số vấn đề tồn đọng đã gây nên sự xuống cấp nghiêm trọng cho những đặc điểm vốn có của các nơi này. Đồng thời, UNESCO cũng cảnh báo những dự án xây dựng các tòa nhà cao tầng đang mang đến những ảnh hưởng tiêu cực đáng kể về mặt cảnh quan. Bên cạnh đó, những ảnh hưởng gộp do các thay đổi của tự nhiên và do con người đang gây nên sự xuống cấp và tổn hại cho các cấu trúc xây dựng vùng đô thị. Chuyên gia UNESCO cảnh báo, trong lúc thành phố Venice bị đe dọa, chính quyền quốc gia Ý đã thiếu tiến triển trong việc giải quyết những vấn đề nêu trên. Điều này đã càng thêm cản trở bởi sự thiếu hụt tầm nhìn chiến lược chung về tổng thể. Ủy ban Di sản Thế giới vốn giám sát quy trình gắn nhãn di sản thế giới trên toàn cầu
được dự kiến sẽ họp ở Riyadh từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 9 năm 2023. Nhân dịp này, Ủy ban Di sản Thế giới cũng cân nhắc 53 địa điểm tiềm năng mới có thể được bổ sung vào danh sách di sản thế giới trong năm nay. Phát hiện hóa thạch của rùa biển từ kỷ Jura gần như nguyên vẹn. Sonophia parsonsi là tên của loài rùa biển kỷ Jura này. Phát hiện sinh vật cổ đại hóa thạch đặc biệt gây chú ý, bởi toàn bộ xương bàn chân và tất cả các chi của nó gần như còn nguyên vẹn. Đây cũng là lần đầu tiên cấu trúc và hình dạng các chi của loài rùa được tiết lộ. Ngày nay, tất cả các loài rùa biển đều có chân mái chèo dài và cứng, để tạo lực đẩy giúp chúng di chuyển ở dưới độ sâu nhất của đại dương. Tuy nhiên, các chi của rùa hóa thạch vừa được phát hiện lại có hình thù mập mạp hơn với các chi của rùa biển hiện nay. Trong báo cáo đã được công bố hôm 26 tháng 7 trên tạp chí PLOS One, các nhà khoa học cho rằng các chi ngắn của rùa Sonophia parsonsi cho thấy rùa này từng bơi ở vùng nước ven biển chứ không phải ở vùng sâu dưới đại dương. Tác giả nghiên cứu chính đó là ông Felix Augustin, tiến sĩ nghiên cứu sinh tại khoa học địa chất tại Đại học Tübingen, Đức. Ông cho biết, lần đầu tiên phát hiện hóa thạch của loài rùa biển này là vào những năm 1970. Tuy nhiên, mẫu vật hóa thạch vừa được phát hiện chính là một cá thể được bảo tồn tốt nhất của loài rùa này. Nhóm thợ đào mỏ đụng trúng cục đá ngọc đen trị giá hơn 7.000 tỷ đồng. Trong lúc đào bới ở mỏ Cacnai 3 tại thị trấn nhỏ Pindobacu, Brazil, nhóm thợ mỏ này đã phát hiện thấy một cục đá khổng lồ. Nhóm thợ mang cục đá ra ánh sáng thì phát hiện nó có màu đen xì và có thể phát ra ánh sáng màu xanh. Nhóm thợ đều là những người có chuyên môn và kinh nghiệm lâu năm, họ nhận định rằng cục đá này chính là khối ngọc quý. Sau đó, nhóm thợ cẩn thận đục đẽo từng chút cho sạch hết đất đá bám xung quanh. Quả thực, cục đá đó chính là khối ngọc bích khổng lồ, nặng tới 363 kg. Cuối cùng, khối ngọc bích này được nhóm thợ bán lại cho một chủ mỏ, không muốn tiết lộ danh tính ở gần đó. Theo các chuyên gia đánh giá, khối ngọc bích này có giá trị lên tới 305 triệu đô la Mỹ, khoảng hơn 7.000 tỷ đồng. Nếu khối ngọc này được cắt gọt, đánh bóng, nó sẽ trở thành một kiệt tác ngọc bích tầm 200.000 carat, lúc đó giá trị của nó sẽ cao hơn ước tính ban đầu rất nhiều. Luật sư của người chủ mỏ mua cho biết, chủ nhân của khối ngọc bích vô giá này không có ý định giữ nó trong nhà. Sau khi hoàn thành các thủ tục cần thiết, để nguồn gốc của khối ngọc bích được Cục Khoáng sản Quốc gia xác nhận, họ sẽ vận chuyển nó đi nơi khác. Người chủ mua ngọc có ý định đem khối ngọc bích này đi triển lãm ở các viện bảo tàng và thư viện trên khắp lãnh thổ Brazil. Bản tin tổng hợp trên kênh tin tức Hot 24 giờ đến đây xin được tạm dừng. Nếu quý vị và các bạn thấy nội dung video hay, xin hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.